Hôm qua, chúng ta nói đến việc vợ cả ra ngoài làm việc vặt và kiếm được một ít tiền công. Khi rời đi, chủ thuê còn cho cô ấy ít trái cây và một đôi giày mới. Điều đó khiến vợ cả rất cảm động. Về đến nhà, cô lập tức kể chuyện này cho ba mẹ chồng nghe. Ba mẹ chồng khen chủ thuê tốt bụng, tặng cho cô một đôi giày đẹp như vậy. Nhưng bà nói đôi giày này không hợp để cô mang, mà nên đem cho Soja. Dù gì Soja còn trẻ hơn nên cô phải nhường. Nghe vậy khiến vợ cả vô cùng tức giận. Đôi giày này là do cô vất vả kiếm được, không thể nào đưa cho Soja. Vợ cả đi ra ngoài và lập tức mang đôi giày vào. Cô quyết không để bà mẹ chồng đưa giày cho Soja. Vừa định bước ra cửa thì bị Soja chắn lại. Soja kéo lấy con gái lớn. Thấy vậy, ông bố chồng bảo Soja đừng gây chuyện nữa. Bên ngoài lúc này trời đang mưa nhẹ. Ông dẫn vợ cả ra ngoài cùng mình. Phải nói vợ cả thật sự rất chịu lạnh. Thời tiết rét như vậy mà cô ấy vẫn mang dép lê. Họ đi đến một thị trấn gần đó và cùng bước vào một cửa hàng tạp hóa. Vì mỗi ngày đều là vợ cả nấu ăn nên ông bố chồng bảo cô chọn vài món cần thiết. Vợ cả lấy vài hộp đồ hộp để ăn chung với bánh mì khô. Con gái lớn kéo tay mẹ đòi mua đồ ăn vặt. Vợ cả mở túi cho con xem và nói rằng cô ấy không còn tiền nữa. Ông bố chồng thương con gái lớn nên lấy một gói đồ ăn cho bé. Trên đường về, con gái lớn lại thấy một món đồ chơi và đưa cho mẹ xem. Nhưng mẹ bảo họ không còn tiền để mua vì tiền đem theo hôm nay đã dùng hết. Hôm nay họ chỉ định mua rau và đồ hộp. Nhưng con gái lớn rất thích món đồ chơi này. Dù mẹ nói thế nào cũng không chịu buông tay. Cuối cùng, ông bố chồng phải trả tiền mua cho bé. Sau đó họ bước vào một cửa hàng rau. Vợ cả chọn vài loại rau trông giống như lá hẹ. Điều lạ là tất cả rau ở đây đều có cùng một giá. Vợ cả cũng lấy thêm một ít. Khi tính tiền thì vẫn là ông bố chồng trả tiền. Hôm nay họ mua được rất nhiều thứ, không chỉ mua rau và đồ hộp mà còn mua đồ chơi cho con gái lớn. Không biết nếu Soja thấy sẽ phản ứng thế nào. Soja thấy họ cầm túi rau trên tay, liền lao ra phía trước, ném luôn quả cà trong tay vợ cả xuống đất. Ông bố chồng thấy vậy thì rất tức giận. Cái con Soja này ngày càng quá đáng, dám trước mặt ông bố chồng mà bắt nạt vợ cả. Đúng lúc này thì ba mẹ chồng về. Bà biết hai cô con dâu lại va chạm rồi, liền vội bảo Soja quay về kho. Ngay vừa bước vào nhà, con gái lớn liền bảo mẹ lấy đồ chơi ra. Có thể thấy bé rất thích món đồ chơi này. Vì nhà không có điều kiện nên đồ chơi của bé rất ít. Nhưng Soja thì càng lúc càng quá quắt. Cô ta mang ống dẫn ga ném thẳng xuống đất, rồi gọi ba mẹ chồng đến nối ga cho mình. Cô ta muốn nhóm lửa nấu ăn. Và ba mẹ chồng đúng là nghe theo thật. Bà cúi xuống nhặt ống ga, ngoan ngoãn nối ga cho Soja. Soja lại đổ nước trong chậu ra trước cửa. Thấy đôi giày của vợ cả trên sàn, cô ta ném thẳng ra ngoài. Thật sự Soja quá tệ hại. Nếu không đuổi được vợ cả đi, cô ta quyết không chịu yên. Ga mãi không bật được. Soja mới đi ra xem có chuyện gì thì thấy là con gái lớn đã lén khóa van ga của cô ta. Soja bắt đầu chửi ầm lên rồi lại mở van ga ra. Lần này làm Soja hoảng hồn. Cô ta đứng dậy hơi lửa sưởi. Abu không biết chạy đi đâu rồi. Ngoài trời thì mưa, cô ta đành tự nấu ăn một mình. Lúc này con gái lớn lại bước ra, thuận tay khóa van ga lại lần nữa. Soja thấy con gái lớn phá mình, liền chạy từ kho ra, cảnh cáo bé phải cẩn thận, rồi lại mở van ga ra. Và lần này cô ta lại bị dọa sợ, nghe tiếng động ở sân liền đi ra xem thì lại là con gái lớn. Soja nhặt lấy chiếc giày trên đất, đứng nấp trước cửa chờ bé bước ra, định nhân cơ hội trả thù. Soja thấy vợ cả cũng bước ra, liền vu oan rằng vợ cả xúi giục con gái lớn làm chuyện đó. Hai người vợ lại đánh nhau. Vợ cả cũng tức quá, cảm thấy mình bị oan, liền rút luôn ống dẫn ra. Bà mẹ chồng nghe tiếng ồn cũng đi ra. Bà bắt đầu banh Soja, bảo vợ cả bế con vào nhà. Bà cầm lấy cái ống rồi định nối lại khí ga. Vợ cả liền ngăn lại. Soja thấy có bà mẹ chồng chống lưng, hai người phụ nữ lại đánh nhau. Đúng là hai người đàn bà một vở kịch, ngày nào cũng có chuyện để xem. Hôm qua chúng ta nói tới, vợ cả và ông bố chồng cùng đi thị trấn mua rau, lại mua thêm đồ chơi cho con gái lớn. Vừa về nhà thì bị Soja nhìn thấy, vì ghen tức nên hắn ném quả cà vừa mua xuống đất. Vợ cả tức quá nên đánh nhau với hắn. Vào nhà,
vợ cả liền chuẩn bị nấu cơm. Mặc dù Abu cưới thêm Soja, nhưng mọi việc trong nhà vẫn chỉ có vợ cả một mình làm. Cô ấy cũng chưa từng than vãn. Theo lý thì, Abu có người vợ giỏi như vậy, đáng lẽ phải chăm chỉ làm việc, không nên cưới thêm Soja. Lúc này, con gái lớn muốn ra ngoài chơi, nhưng vợ cả không cho ra, vì sợ Soja thấy được sẽ lại quấy rối. Vợ cả dẫn con gái lớn đi vào buồng trong. Lúc này đứa con gái nhỏ cũng đói, vợ cả chuẩn bị pha sữa cho con uống. Đứa bé da trắng trắng sạch sẽ, trông y hệt như một búp bê. Vợ cả thật sự rất thương hai đứa con gái. Vợ cả cầm bộ quần áo vừa thay của con gái nhỏ, chuẩn bị mang đi giặt, thì thấy Soja cũng đang giặt đồ, mà chậu với bột giặt thì con mụ chiếm hết. Vợ cả quay người lấy bột giặt đi, sau đó cô ấy lại tìm thêm một cái chậu. Động tác này khiến Soja khó chịu. Soja nói bột giặt con mụ còn phải dùng, rồi đi đến giật lại bột giặt. Giữa đường còn cố tình khiêu khích vợ cả vẫn không chấp con mụ. Không ngờ Soja lại cầm cái rổ ném thẳng vào vợ cả. Đúng lúc đó, ông bố chồng bước ra và nhìn thấy. Ông bố chồng cho rằng Soja suốt ngày chỉ biết gây chuyện, liền ra tay dạy dỗ con mụ một trận. Lờ mày ra tay trước đấy. Nhưng Soja vẫn không phục, con mụ nói nhất định sẽ tìm cơ hội trả thù vợ cả vừa vào nhà thì Soja lại lén chạy ra, trong tay cầm một sợi dây thừng. Con mụ lén đi ra phía sau vợ cả, rồi bất ngờ siết dây thừng vào cổ cô ấy. Soja thấy ông bố chồng đi ra, liền bỏ chạy vào kho. Ông bố chồng chạy theo và chốt cửa kho lại. Lúc này, vợ cả đã nổi giận thật sự. Cô đi đến kho mở cửa ra và lao vào đánh nhau với Soja. Hai người đã mấy ngày không đánh nhau rồi, xem ra hai người hôm nay đều muốn xả hết cơn giận. Ông bố chồng thấy nguy rồi, liền cầm chổi bắt Soja quay lại kho. Ông bố chồng bảo vợ cả treo sợi dây lên cho gọn, để phòng Soja lại chạy ra gây chuyện. Ông đứng bên cạnh, lặng lẽ nhìn vợ cả giặt quần áo. Mọi chuyện đều bị Soja trong kho nhìn thấy. Soja cho rằng ông bố chồng thiên vị, liền lại bước ra khỏi kho. Vợ cả một tay cầm dép một tay cầm chổi, đuổi Soja vào lại trong kho. Soja cho rằng mình bị đánh, liền tìm cây chổi lớn hơn, xông ra đánh trả vợ cả. Hai người lại lao vào nhau. Lúc này bà mẹ chồng đi tới, bà thấy vợ cả cầm chổi đánh Soja, liền giật chổi từ tay. Vợ cả đánh lại cô ấy, rồi vì sợ Soja thiệt thòi, bà bảo Soja mau trở lại kho. Bà mẹ chồng đúng là luôn banh Soja. Soja thấy vợ cả ra ngoài, liền nhanh tay đóng cửa kho lại. May mà ông bố chồng đứng ngoài sân, ông mở cửa cho vợ cả ngay. Vợ cả không chấp con mụ, vẫn còn việc phải làm. Vợ cả vào nhà cho con gái nhỏ bú, rồi chuẩn bị bữa trưa cho ông bố chồng. Cô bảo bà mẹ chồng ăn trước, con mình phải đi chăm con. Bà mẹ chồng ngồi im không ăn. Ông bố chồng hỏi sao bà không ăn, bà nói chờ chút nữa sẽ ăn. Đợi vợ cả vào phòng, bà mẹ chồng liền lấy một phần đồ ăn. Ông bố chồng hỏi sao phải chia riêng, bà nói bà muốn đem sang cho Soja. Ông bố chồng nghe xong rất bực, trách bà lúc nào cũng banh Soja, nhưng ông không dám nói lớn, sợ vợ cả nghe thấy. Vừa quay lưng, bà mẹ chồng đã bê cơm vào kho. Bà dặn Soja là bà lén mang tới, bảo con mụ mau ăn đi. Đúng là hai vợ một sân khấu, ngày nào cũng có chuyện để xem. Mai chúng ta lại tiếp tục cập nhật.